Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My. Và trong cái video này thì mình sẽ dẫn các bạn cách móc một cái miếng lót ly hình bông hoa. Ở đây mình sử dụng là sợi cotton Việt Nam 1mm, kim móc là kim 1.75mm nhé. Ngoài ra thì mình cần sử dụng đến kéo và kim khâu nữa. Đầu tiên thì các bạn sẽ tạo giúp mình một vòng tròn ma thuật với 15 mũi kép, trong đó có một mũi kép được tính bằng 2 mũi bính bắt đầu. Mình quấn vòng quanh ngón tay để tạo vòng tròn nhé. Sau đó thì các bạn sẽ lấy mũi bính lên ạ. 2 mũi bính ạ. 2 mũi bính này mình sẽ coi như là một mũi kép, thì các bạn sẽ móc tiếp 14 mũi kép nữa vào cái vòng tròn này. 1 2 3. Thì cứ như vậy nhé, các bạn sẽ móc cho đến hết hàng. Tổng là mình sẽ có 15 mũi kép, trong đó có một mũi kép được coi là 2 cái mũi bính này ạ. Sau khi đủ 15 mũi thì các bạn sẽ kéo cái đầu dây này để nó thít lại cái vòng tròn nhé. Và nối vào vị trí mũi kép đầu tiên bằng một mũi trượt để kết thúc cái hàng này ạ. Như vậy là mình xong hàng thứ nhất. Sang hàng thứ hai thì với 2 mũi kép nhé, mũi thứ nhất này, mũi thứ hai này thì các bạn sẽ móc 2 mũi kép vào mỗi mũi. Đến mũi thứ ba thì các bạn sẽ móc làm một kép, 2 bính và một kép vào đó, rồi lặp lại như vậy. Thì cụ thể nhé, mình đi lên 2 bính này. Ở cái mũi đầu tiên. Cái mũi đầu tiên này các bạn sẽ móc là 2 mũi kép. Mũi thứ hai cũng là 2 mũi kép. Mũi thứ ba sẽ là một kép, 2 bính và một kép. 2 bính và một kép. Mình sẽ lặp lại một lần nữa. 2 kép vào mũi tiếp theo. 2 mũi kép vào mũi tiếp theo nữa. Đến mũi thứ ba sẽ là một kép, 2 bính và một kép. Kép, 2 bính, một kép. Thì các bạn cứ lặp lại như vậy nhé, cho đến cái vị trí cuối hàng ạ. Đến cuối hàng thì các bạn có thể nhìn thấy cái vị trí của mình như thế này. Đây là mũi thứ nhất, mũi thứ hai, bây giờ lần thứ ba. Thì ở đây mình đã có 2 bính, 2 bính này mình sẽ coi đó là một kép. Thì các bạn sẽ móc một kép với 2 bính nữa, một kép vào cái chỗ mũi trượt này nhé. Một kép ạ. 2 bính ạ. Rồi các bạn sẽ nối vào vị trí mũi kép đầu tiên này bằng một mũi trượt để kết thúc cái hàng này ạ. Tiếp theo là sang hàng thứ ba. Sang hàng thứ ba thì ở đây trên mỗi cánh mình có 6 mũi kép đúng không ạ? 2, 4 và 6. Thì 4 cái mũi giữa các bạn sẽ móc giúp mình là 2 kép vào một chân. Còn lại hai bên thì các bạn móc bình thường. Đây ạ, 2 bính đi lên nhé, coi là một mũi kép này. Thì bây giờ 4 mũi ở giữa. 4 mũi ở giữa thì cứ mỗi mũi các bạn sẽ móc giúp mình 2 kép nhé. Mũi đầu tiên các bạn tính ở đây ạ. Một kép này. 2 kép này. Sang bên cạnh cũng thế. Một kép. 2 kép. Mũi thứ ba. 2 kép vào mũi thứ tư. Đến mũi cuối cùng là một kép vào với một kép. Rồi sau đó mình cũng đi 2 bính và chuyển sang hoa văn tiếp theo, chuyển sang cái cụm tiếp theo. Thì đây ạ, mũi thứ nhất nhá, mình một kép ạ. Mũi thứ hai là 2 kép. Mũi thứ ba 2 kép.
mũi thứ tư 2 kép, mũi thứ 5 2 kép, mũi thứ 6 1 kép, 2 bính. Thì như vậy các bạn sẽ lặp lại thêm 3 lần nữa. Đến cuối cùng thì sau 2 bính mình cũng sẽ nối vào vị trí mũi kép đầu tiên và một mũi trượt để kết thúc cái hàng này ạ. Tiếp theo sang hàng thứ tư. Sang hàng thứ tư thì tại hai đầu của cái cụm này mình sẽ móc là mũi kép chập đôi. Rồi sau đó thì ở giữa thì mình vẫn giữ nguyên cứ một kép tương ứng với một kép. Rồi các bạn sẽ đi 5 bính đi xuống, một đơn 5 bính đi lên. Cụ thể thì mình nhìn nhá, các bạn nhìn nhá. 2 bính đi lên này thì cái vị trí đầu tiên nó sẽ hơi khác một chút, thì các bạn sẽ móc lùi vào bên trong, tức là cái mũi chập. Bây giờ các bạn sẽ móc mũi chập đôi vào cái mũi này và mũi này. Đây ạ. Sau khi móc xong mũi kép, móc mũi kép thì mình sẽ dừng ở đây. Rồi sau đó sang mũi tiếp theo. Rồi chập vào làm một. Bình thường thì sẽ là 6 mũi kép và 6 kép tiếp, thì ở đây mình đã có một cái mũi ở đầu ấy, nên là sẽ là 5 kép và 5 kép tiếp theo nhé. 1 2 3 4 5. Rồi mình móc chập 2 cái mũi này vào. Năm bính. Một đơn xuống khoảng trống 2 bính. 5 bính. Sau đó thì mình sẽ lặp lại tương tự. Thì mình lặp lại thêm một lần nhé. Đầu tiên thì sẽ là mũi kép chập đôi vào mũi thứ nhất và mũi thứ hai. Sau đó 6 mũi kép và 6 kép tiếp. Đến cuối là mũi chập đôi và 2 mũi cuối. Sau đó 5 bính. Rồi một đơn xuống 2 bính. 5 bính nữa. Thì tương tự như vậy các bạn sẽ lặp lại thêm 3 lần nữa nhé. Đến hết hàng thì sau khi 5 bính cuối cùng các bạn sẽ nối vào vị trí mũi kép đầu tiên bằng một mũi trượt để kết thúc cái hàng này, mũi kép chập đôi á. Tiếp theo sang hàng thứ 5. Sang hàng thứ 5 thì các bạn sẽ móc mũi chập 4 ở hai bên, rồi cách nhau ở giữa là 3 bính. Cái khoảng trống này mình sẽ tăng lên làm 3 cái khoảng trống 5 bính như vậy. Thì cụ thể các bạn nhìn mình làm nhé. 2 bính đi lên này. Các bạn chập 4 thì là một mũi vào đây đúng không ạ? 2 3 3 cộng với lại 2 cái bính bắt đầu ấy là một mũi kép đấy, thì là 4, thì mình chập lại là 1. Rồi sau đó là 3 bính. Tiếp sang bên này thì mình lại chập 4 mũi còn lại nhé. 1 2 3 4, chập vào làm 1 ạ. 5 bính. Một đơn vào khoảng trống 5 bính này ạ. Rồi lại 5 bính nữa. Một đơn vào khoảng trống 5 bính bên này. 5 bính nữa. Thì cái hoa văn của mình nó sẽ cứ như vậy và lặp lại. Sang bên này đấy ạ, sẽ là chập 4 ạ. 1 này, 2 này, 3 này, 4 này, chập vào làm 1 ạ. 3 bính tiếp.
chập 4 mũi sau vào là 1 1 2 3 4 chập ạ. 5 bính. Một đơn vào khoảng trống 5 bính. 5 bính. Một đơn vào khoảng trống 5 bính. 5 bính nữa. Thì các bạn cứ lặp lại như vậy thêm 3 lần nữa để đến hết hàng nhé. Đến cuối hàng thì lúc mình nối hàng nó sẽ hơi khác, lúc nối kết thúc ấy nó sẽ hơi khác một chút, để các bạn sẽ theo dõi ở đó. Đến cuối hàng, thay vì móc 5 bính và nối ở vị trí mũi chập 4 đầu tiên như bình thường, thì đến đây các bạn sẽ chỉ móc giúp mình là 2 bính. Sau đó thì các bạn sẽ móc một kép vào cái mũi chập 4 này này. Thì chỗ này mình sẽ coi như là một cái vòng 5 bính để mình bắt đầu sang hàng sau ở chính giữa của cái khoảng trống ạ. Tiếp tục sang hàng thứ 6. Sang hàng thứ 6 thì rất là dễ. Là các bạn sẽ chỉ móc giúp mình những cái vòng 5 bính thôi. Đây ạ, mình sẽ bắt đầu từ đây. Thì là 1 này, 2, 3, 4, 5 bính. Một đơn sang cái khoảng trống 3 bính này. Sau đó 5 bính. Rồi một đơn sang khoảng trống 5 bính bên này. 5 bính. Một đơn sang khoảng trống tiếp. 5 bính. Một đơn sang khoảng trống 5 bính tiếp. 5 bính. Thì các bạn cứ lặp lại như vậy cho đến khi hết hàng nhé. Đến cuối hàng thì mình cũng sẽ xong một đơn ở đây này. Thì các bạn đi lên 2 bính rồi một kép vào cái vị trí mũi kép này để kết thúc hàng. Tiếp theo là sang hàng 7 và cũng là hàng cuối cùng. Thì đầu tiên các bạn sẽ đi lên một bính này. Sau đó mình móc một đơn vào cái mũi này nhé. Thì ở hàng này các bạn sẽ cứ móc 5 kép, xỏ 5 kép vào mũi đơn và một đơn vào khoảng trống 5 bính. Thì tại cái vị trí đầu tiên thì mình sẽ móc 5 kép vào đây ạ. 1 này, 2 này, 3 này, 4 này, 5 này. Sau đó một đơn vào khoảng 5 bính này. Các bạn sang tiếp một đơn này, các bạn móc 5 kép. Hai, 3, 4, 5. Rồi một đơn và 5 bính. Các bạn cứ lặp lại như vậy cho đến khi hết hàng nhé. Đến cuối hàng thì sau khi xỏ 5 kép thì các bạn cũng sẽ nối vào một vị trí mũi đơn đầu tiên ấy bằng một mũi trượt để kết thúc cái hàng này. Bước cuối cùng là dấu chỉ. Thì tại cái vị trí mà mình móc vào mũi trượt này, vào mũi đơn này, thì các bạn sẽ đâm kim qua đó để đưa chỉ ra đằng sau nhé. Ở mặt sau này thì các bạn sẽ luồn dưới những cái mũi móc của mình để giấu chỉ đi. Và thi thoảng thì các bạn sẽ tạo giúp mình những cái tạo cái nút bằng cách mình không ngược lại ấy. Ví dụ như thế này ạ. Thì các bạn sẽ không ngược lại một đường để chỉ nó được chốt ở bên trong, nó im hơn nhé. Rồi sau đó thì các bạn lại giấu thêm nhé. Các bạn luồn tiếp dưới những cái mũi móc của mình và giấu dài một chút để nó được chắc chắn á. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong cái miếng lót ly như thế này. Rất xinh đúng không ạ? Bé bé xinh xinh. Cũng không bé lắm đâu. Đường kính của nó sẽ rơi vào khoảng đây ạ, khoảng 11 cm ạ. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My. Nếu mà các bạn thích những cái video của mình, cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.